Cá bịch mang về chị. Bốn đâu? Đang đến đây nè. Bóc rồi cộng vô. Bóc rồi bao nhiêu ăn nó bao nhiêu được. Ủa bà cua bà có mua mai mua chục qua xuống này luôn. Lột ra luôn ăn tí rồi. Không. Nó nghe nè, đỡ nguyên vỏ nhá. Đỡ nguyên vỏ, còn có thì không phải lột sẵn thì mình cũng mua. Cái mẹ rồi. Có gì vậy? Lên đi không? Đi hả? Ăn hai bên đi. Đang đi mua về tí nữa. Cái này là ăn bao cây luôn. Được không? Nó mắc làm chạy ngủ biết được vậy chứ. Chạy rất lâu. Cái tốc độ mà ví dụ mà mình có thắng nhẹ hơn là cái thằng 30 không thắng. Đúng rồi. Để mà thắng nó chậm luôn lại luôn. Tiền cho con cô. Tiền cho cô. Đúng luôn hả? Giờ làm cho em giá ít bánh ít thôi. Em chẳng quay mấy lần rồi nhưng mà mẹ có lên nhắn đó. Bỏ cả 20 kg, bỏ 20 kg luôn. Cái này bỏ chưa? Cô ăn 2 tô gì không? À rồi. Mấy lần này không hả?
chạy được cái tiền á. Đặc biệt là khẩu vị này. Thôi một ngày theo địa điểm nè. 3 triệu một bánh đó. Gái em bị vừa ghét rồi. Bún canh này bà nấu ngon nè. Bà ơi. Sô cô la không có chị ạ. Chị nói là muốn nào đó chị lên
bật cái lửa. Bác sĩ nó xe con.